Chào bạn, có một hội viên nêu ra một câu hỏi có lẽ ai cũng quan tâm nhưng ai cũng thấy nhạy cảm so sánh xã hội cuộc sống của người dân giữa Đảng Trung và Đảng ngoài để giải thích xu hướng năm tiến trong lịch sử Việt Nam. Thật ra lịch sử Trung Quốc cũng có hiện tượng tương tự, thậm chí còn rõ rệt hơn Việt Nam. Chỉ có người phương Bắc di cư đến phương Nam, nếu có người phương Nam di cư đến phương Bắc thì thông thường là vì làm quan. Nếu chỉ nhìn vào yếu tố xã hội hiện nay thì là vì phương Nam có kinh tế tư nhân phát triển tốt hơn, còn phương Bắc vì là trung tâm chính trị có nhiều thứ phải nhờ quan hệ mới làm được, cho nên khiến những người muốn sống tự do hơn hay tự lực sáng nghiệp di cư vào phương Nam. Và nếu nhìn vào yếu tố lịch sử dài hạn thì là vì bắt đầu từ thế kỷ 16, người châu Âu triển khai cuộc thực dân lớn khai thác thương mại trên biển Đại Viễn Đông, khiến thương mại hàng hải của phương Nam ngày càng có lợi thế hơn thương mại lục địa của phương Bắc. Với Việt Nam, sự nổi lên của Đảng Trung trùng hợp với thời điểm Bồ Đào Nha và Hà Lan triển khai thực dân tại eo biển Malacca, cùng với Trung Quốc, sự nổi lên của Quảng Đông bắt đầu từ thế kỷ 19. Vì lúc đó, triều đình quy định người nước ngoài chỉ có thể thông thương với Trung Quốc thông qua Quảng Đông. Và các em mình thấy cũng có một yếu tố sâu xa hơn. Cuộc bành trướng thương mại hàng hải cho thấy quốc gia dân tộc thời hiện đại dần thay thế đế quốc tôn giáo thời Trung Quốc. Đặc trưng tiêu biểu của đế quốc Tôn giáo là Tinh Hoa Tôn giáo hợp tác với giai cấp chiến sĩ. Giai cấp chiến sĩ dùng vũ lực chinh phục bách tính hay nói là quần chúng và trở thành người thống trị. Còn Tinh Hoa Tôn giáo thì phụ trách giáo hóa quần chúng, dùng tín ngưỡng để duy trì lòng trung thành của quần chúng với nhà nước. Nhưng với quốc gia dân tộc thời hiện đại, sự phát triển kinh tế quan trọng hơn tín ngưỡng tôn giáo. Năng lực sản xuất vũ khí quyết định thực lực quân sự của dân tộc. Vì vậy, những nhân viên chuyên nghiệp và doanh nhân biết tuổi mấy công nghệ và kinh doanh, có dễ hiểu hơn là bố cho gì mới là lực核tâm chân chính của dân tộc. Có thể nói rằng bất cứ dân tộc nào nếu do giai cấp chiến sĩ và Tinh Hoa Tôn giáo, hay nói dễ hiểu hơn do quân đội và những người thao tác ý thức hệ chuyên chính đều thất bại hoặc thiếu phát triển trong việc hiện đại hóa. Iran chính là một ví dụ điển hình. Với Việt Nam và Trung Quốc trong thời Trung Quốc, những Tinh Hoa Tôn giáo phụ trách duy trì lòng trung thành của quần chúng với nhà nước là giống nhau, tức là nho sĩ. Còn giai cấp chiến sĩ thống trị quần chúng thì thường khác nhau. Với Việt Nam thường là hậu tổ nổi lên nhờ thương mại trên biển. Với Trung Quốc thì nếu bản thân không phải là Bồ La Du Mục thì cũng là thế lực có Bồ La Du Mục gia nhập, và có một sự khác biệt rất thú vị. Trong thời điểm Đảng Trung đang nổi lên, Đảng Trung là do hậu tổ khai thác, còn nho sĩ tập trung tại Đảng ngoài. Sau đó khi Đảng Trung thống nhất đất Việt thì chuyển sang để nho sĩ toàn diện quản trị nhà nước. Từ đó Việt Nam cũng không còn cho thấy sức sống phát triển kinh tế rõ rệt. Cùng trong thời điểm phương Nam Trung Quốc nổi lên, phương Nam là nơi thương mại hàng hải thịnh vượng nhất, cũng là nơi nho sĩ tập trung nhiều nhất. Còn chủ đình phương Bắc thì thi hành chính sách hải cấm để giữ lợi ích của thương mại lục địa. Vì vậy, sức sống phát triển kinh tế của phương Nam luôn bị hạn chế. Nếu chúng ta lấy sức sống phát triển kinh tế làm sức sống hiện đại hóa thì có thể thấy rằng sức sống của Việt Nam nằm ở nơi nho sĩ thiếu thốn, còn sức sống của Trung Quốc nằm ở nơi nho sĩ tập trung. Tiếp theo, mình xin giải thích ý kiến cá nhân rằng bí mật sức sống của Việt Nam là linh hoạt thích ứng vì áp lực sinh tồn, còn bí mật sức sống của Trung Quốc là khổ hành nhập thế vì kết hợp thiền tông và nho giáo. Và hai sức sống này được phát huy cũng như bị hạn chế như thế nào.